vào những thập niên của năm 90 đó, thì các nhà khoa học thấy rằng là nếu mà cho bệnh nhân điều trị bằng thuốc ARV sớm thì sẽ có những cái bất lợi là bệnh nhân sẽ phải uống thuốc thời gian rất là lâu và đưa đến là gì? Virus HIV sẽ kháng thuốc sớm và những cái tác dụng phụ của thuốc sẽ xảy ra sớm. Còn cái bất lợi của điều trị thuốc ARV muộn trong cái thời điểm thập niên 90 là gì? Khi mà bệnh nhân bị suy giảm miễn dịch nặng thì cái khả năng phục hồi của hệ miễn dịch sau khi điều trị thuốc ARV nó rất là chậm, và bệnh nhân chưa kịp phục hồi miễn dịch thì bệnh nhân có thể tử vong do những cái bệnh lý nhiễm trùng hô hấp nặng. Những cái nghiên cứu sau này của những năm đầu của thế kỷ 20 thì người ta thấy rằng là khi mà cho cái nhóm mà điều trị ARV mà có số lượng TCD4 thấp với cái nhóm mà điều trị ARV có số lượng TCD4 cao thì người ta thấy cái nhóm mà TCD4 thấp nó tử vong nhiều hơn. Thì người ta lại đưa đến một cái quan điểm là nên điều trị thuốc ARV sớm. Và thế giới lúc đó đã thay đổi cái chỉ định điều trị ARV, thay vì TCD4 dưới 200 thì họ nâng lên cái ngưỡng là dưới 350 tế bào. Những đầu năm của thế kỷ 21 thì người ta thấy rằng là bệnh nhân bị nhiễm HIV mà điều trị TCD4 dưới 350 cũng không thuận lợi lắm. Cho nên bây giờ đã có chỉ định mới là theo hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới WHO thì các bệnh nhân có TCD4 dưới 500 là đã được điều trị thuốc ARV ngay. Trong cái điều trị HIV mà cho em bé nội trú thì hiện nay nó thay đổi khá là nhiều so với lúc trước. Tại vì hồi xưa đó thì cái quan niệm mà cố gắng chữa cho em bé HIV thì nó không có nhiều. Nhưng bây giờ thì nó đã, tại vì nó có ARV rồi mình biết là thế nào nó cũng hồi phục thôi. Thành ra cái chuyện điều trị kháng sinh rồi cái phương pháp chăm sóc rồi hỗ trợ dinh dưỡng rồi điều trị thuốc nấm khá là tốt. Thành ra có những đứa vô rất là nặng nhưng mà điều trị vẫn thành công. Nhưng nếu mà bệnh nhân có một thời gian không uống thuốc vì chán trường, hoặc là một số bệnh nhân là bị bắt vô trại cai nghiện khi mà họ dùng ma túy, hoặc là họ đi du lịch, hoặc là họ có một biến cố gì đó trong gia đình, tang hay là bệnh hoạn, họ bỏ thuốc một thời gian như thế thì chỉ trong vòng vài tuần thôi, những cái virus mà nó vẫn còn trong những tế bào tiềm ẩn ấy, nó sẽ quay trở lên, tại vì nó nằm trong những cái tế bào mà có thể nhân chia, mà bắt buộc phải nhân chia là tế bào miễn dịch, thì nó bắt đầu nhân chia. Khi những tế bào đó nhân chia thì virus nó sẽ tiếp tục nhân chia, và chỉ trong vòng 2 cho đến 4 tuần thôi là virus bắt đầu xuất hiện lại. Và trong thời gian đó là những thời gian có nguy cơ kháng thuốc, nếu như cái lượng thuốc trong máu nó vẫn còn nhưng mà còn ít, hoặc là có một vài thuốc cái half-life nó bị dài hay ngắn khác nhau, nó vẫn còn ở trong máu, là lúc đó là cái lúc mà virus dễ kháng nhất.